Xin chào anh em. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại với cái phần chúng ta tiếp tục với cái phần 2 của cái phương pháp giao dịch kiếm sống thời Covid-19. Thì hôm vừa rồi thì mình cũng có giới thiệu sơ qua với các bạn về cái phương pháp của Wyckoff cũng như là VSA. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ trả lời những cái câu hỏi mà lần trước chúng ta đặt ra và chúng ta còn đang để ngỏ, đúng không ạ? Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng quay trở lại với các cái phần trao đổi về nó. Thì xin cập nhật cái thông tin một chút, thì đến thời điểm này chúng ta có 121 người đang dương tính với Covid-19 và dự kiến là trong cái tuần này thì Covid-19 sẽ lên đến đỉnh, và anh em hết sức lưu ý giữ gìn sức khỏe và đi hạn chế tụ tập những nơi đông người. Chúng ta có thiết bị, chúng ta có đường truyền internet, chúng ta có nền tảng giao dịch, thì đó là những cái mà hỗ trợ với công việc của chúng ta rồi. Thì bản thân mình thì không phải là người giao dịch Forex chuyên nghiệp, mình cũng là làm Forex tay trái thôi. Thế tuy nhiên là những cái cơ hội đến với chúng ta cũng nên nắm bắt lấy. Thì chúng ta cũng sẽ điểm qua một chút những cái khuyến cáo để phòng chống dịch Covid-19. Thì như bài trước mình cũng đã nói rồi, và mình điểm lại để anh em ghi nhớ thôi, và mình cũng sẽ không mất nhiều thời gian của anh em về cái nội dung này, đúng không ạ? Chúng ta có một số các cái khuyến cáo và chúng ta điểm lại để nhắc nhở anh em chúng ta hãy luôn luôn ghi nhớ những điều này để bảo vệ sức khỏe cho bản thân mình, những người xung quanh, và cũng là để chúng ta có những cái tài khoản thật là xanh nhé. Chúc anh em thành công. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với cái biểu đồ này mình cũng đã trình bày trong video trước rồi, đúng không ạ? Thì hôm nay chúng ta sẽ nói sâu hơn một chút. Như chúng ta biết là trong một cái giai đoạn thị trường theo lý thuyết của Wyckoff thì chúng ta có 5 pha, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đi từ trái qua phải nhé. Thì pha đầu tiên, chúng ta để ý rằng pha đầu tiên nó thị trường đang đi markdown, đang đi xuống một lực rất là mạnh mẽ, và có một cái điểm dừng, có một điểm dừng ở vị trí này, đúng không ạ? Có một cái điểm dừng ở đây, và sau đó đi xuống, có một cái điểm dừng, có dấu hiệu tạo đỉnh và đi xuống, và tạo một cái tạo ra một cái đáy, xin lỗi các bạn, tạo một cái đáy thấp nhất, và từ đó thị trường đi lên đến điểm này, đúng không ạ? Thì đây chính là pha A của Wyckoff. Thì pha A của Wyckoff họ định nghĩa là gì? Pha A được đánh dấu khi thị trường thay đổi về cấu trúc, đúng không ạ? Chúng ta đang có một cấu trúc đi xuống rất là mạnh mẽ, và sau đó có một cái sự đánh dấu thay đổi về cấu trúc, và từ đó hình thành một cái giai đoạn thị trường đi ngang, tức là pha B tiếp theo, tức là cái pha B là cái pha thị trường đi ngang. Thế thì cái đặc thù của cái pha A này là gì đấy, để khi nào chúng ta biết là pha A đã hình thành, đúng không ạ? Thì chúng ta quan sát vào, thứ nhất là spread, thứ hai là volume. Đối với Wyckoff và VSA, chúng ta luôn luôn quan tâm đến spread và volume. Khi như lần trước tôi đã nói đấy, khi thị trường đang theo một xu hướng rất là mạnh thì spread và volume luôn đồng hành với nhau. Spread lớn thì volume lớn, spread nhỏ thì volume nhỏ, nó luôn đồng hành với nhau. Và cái giai đoạn trước này thì chính là nó. Và khi gì ạ? Khi một cái thị trường hình thành một cái giai đoạn mà volume thiếu nhất quán, thì đó là cái dấu hiệu mà cái downtrend đấy nó chuẩn bị dừng lại để chuyển sang một cấu trúc thị trường khác. Thế thì về tâm lý thị trường là gì? Đây là cái lúc mà những cái nhà chơi lớn, những CO ấy, chúng ta nói là CO ấy, hoặc là chúng ta gọi là những con cá mập ấy, họ đang đi săn, họ đặt ra các cái lệnh để đẩy giá xuống, lệnh bán để đẩy giá xuống. Và tại cái điểm này chúng ta gọi là cái điểm support. Ở đây chúng ta gọi là cái điểm đây, mình lấy cái pointer này cho anh em dễ nhìn. Thì đây chính là cái điểm mà những cái nhà đầu tư lớn người ta đã dừng lại rồi. Thế nhưng tại sao thì thị trường vẫn đi xuống? Bởi vì đây là những nhà đầu tư nhỏ lẻ, chúng ta thấy rằng có những con sóng lớn như này và chúng ta vào trễ thì vô tình đẩy giá xuống dưới này. Và chúng ta để ý thấy volume ạ, đúng không ạ? Đây, volume để chứng minh cho chúng ta thấy rằng những nhà đầu tư lớn người ta đã dừng ở đây rồi. Và cái phần giá chạy xuống thêm một đoạn nữa, đấy chính là những nhà đầu tư nhỏ lẻ như chúng
chúng ta thấy rằng chỗ này nó hồi lại đây, chúng ta sell xuống, đúng không ạ? Nó hồi lại, nó sell xuống ở điểm này. Minh chứng là gì? Là volume thấp. Ở đây chúng ta tạo thành một cái đỉnh hai volume ở đây, đúng không ạ? Ha cao nhất từ về phía trước, chúng ta nhìn về phía trước nhé. Thì ở đây là lấy ví dụ cho các bạn thôi. Đấy, và pha A được hình thành là như thế, và pha A kết thúc khi nào? Khi giá đã đến cái đáy của nó và ngay lập tức bật lên, ngay lập tức để bật lên và tạo một cái đỉnh tiếp theo. Thì đây đánh dấu là chúng ta đã hoàn thành pha A. Thì đây đánh dấu chúng ta đã hoàn thành pha A. Và chúng ta đi đến giai đoạn tiếp theo, đó là pha B. Pha B được định nghĩa là một giai đoạn thị trường đi ngang. Thị trường đi ngang hoặc là giai đoạn thị trường không có xu hướng. Hoặc là chúng ta gọi đây là một cái vùng mà giá bị bóp lại. Nếu các bạn sử dụng Bollinger Band đấy, chúng ta hình dung đấy là một cái giai đoạn thị trường bóp lại. Và chúng ta chưa phân định được, vào thời điểm này chúng ta chưa phân định được đó là giai đoạn tích lũy hay là giai đoạn phân phối, đúng không ạ? Tích lũy thì giá sẽ đi lên và phân phối là giá sẽ đi xuống. Nhưng mà vào thời điểm này là thị trường là vô hướng. Chúng ta không xác định được đó là tích lũy hoặc đó là phân phối, các bạn nhớ nhé. Thì trong giai đoạn này thì giá sẽ tạo thành một cái trading range. Trading range chúng ta đánh dấu là gì? Trading range chính là các cái điểm cản hỗ trợ đã được tạo ra trước từ pha A. Chúng ta lấy đó làm những cái dấu mốc và giá sẽ đi dao động trong cái khoảng đó. Thì đây chính là pha B. Thì trong cái pha B thì giá sẽ đi lại, sẽ test lại các đỉnh các đáy, và chúng ta xác định được rằng khi nó test lại các đỉnh các đáy này thì cái cú test đấy nó có thành công hay không. Cú test thành công hay không thì nó phụ thuộc vào volume. Các bạn để ý những cái chỗ mình đánh dấu ạ. Volume của cái cây nến mà nó test lại cái vị trí đáy đó. Đây chúng ta đang đánh dấu đáy nhé. Volume nó sẽ thấp hơn của cây nến trước hoặc của hai cây nến trước, hoặc thấp hơn của cái cây nến mà cao hơn trung bình. Và thường cái này thì nó chỉ dao động ở mức cây nến trung bình nếu chúng ta sử dụng moving average 20 đối với lại volume nhé, áp dụng đối với volume thôi chứ không phải là moving average của giá. Thì đấy chính là cái đặc điểm của pha B. Đấy chính là cái đặc điểm của pha B. Đấy chính là pha B. Và pha B thì chúng ta xác định pha B kết thúc khi nào, đúng không ạ? Khi chúng ta xảy ra một cái sự kiện đó là spring, thì chúng ta biết rằng thị trường đã sang đến pha C. Đấy, spring. Đấy, spring là gì? Tiếng Anh spring ở đây có nghĩa là cái lò xo, không phải mùa xuân nhé các bạn nhé. Không phải mùa xuân. Nó không đem lại cái mùa xuân gì cả. Nếu như anh em xác định nhầm lẫn cái này đối với giống như kiểu breakout ấy, thì nó sẽ không còn là mùa xuân nữa đâu. Nó sẽ là mùa thu héo hoặc mùa đông héo tàn thôi. Đấy, spring đây là lò xo. Thì ngay cái từ này các bạn nhớ, ngay cái từ lò xo này cho chúng ta thấy một cái lực nảy, đúng không? Giá xuyên qua cái đường hỗ trợ phía dưới và ngay lập tức bật lên. Và cái việc bật lên này nó sẽ diễn ra gần như ngay lập tức, có thể chỉ 5 cây nến đổ lại, hoặc nó có thể diễn ra ngay lập tức, chỉ cây trước cây sau nó bật ngay lên. Khi giá xuyên mạnh qua cái đường này, đường hỗ trợ ở đây, thì chỗ này rất dễ nhầm với lại breakout, và bản chất nó chính là fake breakout. Đấy, chúng ta phát hiện nó ra như thế nào? Như tôi đã nói, giá xuyên qua cái đường hỗ trợ. Nếu vào cái vị trí xuyên qua này, cái cây nến xuyên qua này có volume thấp, đúng không? Có volume thấp thì chúng ta biết ngay, chúng ta xác định được trong đầu của mình đấy là một cú fake breakout và giá sẽ quay trở lại trong trading range. Thì giá sẽ quay trở lại trong trading range, chính là cái vùng này, chính là cái vùng mà chúng ta đã vẽ ra từ cái đường cản hỗ trợ của cái pha B đấy. Giá sẽ quay trở lại đó, sớm hay muộn nó cũng sẽ quay lại đó, đúng không? Thế trong cái trường hợp mà volume nó lớn, spread cũng lớn, cho chúng ta thấy rằng khả năng đây là một cú breakout, thì sao? Đúng không? Thì sao? Thì giá breakout qua đây, nhưng chúng ta sẽ để ý cái nhịp test trở lại. Chúng ta để ý cái nhịp test trở lại cái vùng trading range này. Nếu như khi giá test lại cái vùng trading range này, volume và spread lớn, tức là nó lại xuyên qua ngược trở lại, nó lại quay trở lại trading range, thì chúng ta lại xác định đấy chính xác là một cú spring rồi. Đấy chính xác là một cú spring.
Còn nếu giá test lại cái vùng này và tạo ra những cây nến spread nhỏ và volume cũng phải nhỏ nhé. Nếu hai cái đấy nó ngược nhau thì chúng ta không quan tâm đến cây này, nhưng mà nó đều nhỏ như nhau, thì đây khả năng là một cú breakout chất lượng. Và việc của chúng ta là chờ cú breakout này hoàn thiện và chúng ta đi theo xu hướng thị trường. Thì cái lúc đó cái vùng này, cái vùng mà chúng ta đang xem xét đây, nó sẽ không phải là vùng tích lũy nữa mà nó sẽ là cái vùng phân phối lại. Tại sao lại là phân phối lại? Bởi vì ban đầu chúng ta đang xem xét là thị trường đang đi xuống và đây là pha phân phối. Thì bên trên nó đã có một cái phân phối rồi đúng không ạ? Đây sẽ là pha phân phối tiếp theo, chúng ta gọi là pha phân phối lại. Thì sau đó giá sẽ đi xuống. Nhưng nếu như đây là một cú spring, thì giá sẽ ngay lập tức quay trở lại trên range, và lúc này chúng ta đánh dấu, chúng ta có pha C. Đúng không ạ? Và tiếp theo pha C là gì? Sau khi giá test rồi và khi chúng ta đi đến pha C kết thúc, khi có một cú breakout chất lượng xảy ra ở đây, đúng không ạ? Có một cú breakout chất lượng xảy ra ở đây thì bắt đầu chúng ta đi đến pha D. Pha D chính là pha bùng nổ của thị trường, khi mà những cái con cá mập lớn họ bắt đầu họ bung những cái gì họ có ra để họ đẩy thị trường theo ý của họ. Bởi vì họ đã kiểm tra thị trường, họ đã kiểm tra trong cái vùng trading range, họ đã xác định được cái ưu thế của họ, họ tích đủ hàng rồi. Lúc này là họ xả hàng, đúng không ạ? Chúng ta biết là họ xả hàng, họ đã mua giá thấp rồi, bây giờ họ sẽ cố gắng họ bán với giá cao hơn. Đấy. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái cú breakout đánh dấu cho pha D bắt đầu. Đấy. Thì trong pha D chính là cái cơ hội của chúng ta để vào, để cho những người đánh lệnh dài ấy, thì đây chính là cơ hội của chúng ta sẽ vào đây. Và chúng ta để ý nhé, vẫn nhớ cho mình một nguyên tắc: khi giá breakout qua một cái vùng hoặc là một cái kênh giá hoặc bất cứ một cái gì đó, hoặc một cản hỗ trợ, thì chúng ta luôn luôn phải để ý đến spread và volume. Hai cái này nó phải lớn thì nó mới là một cú breakout. Và nó lớn thôi, nó xuyên qua mạnh thôi chưa đủ đâu. Chúng ta vào lệnh ở pha test lại ấy, cái quả test lại của nó phải có volume thấp hơn, phải có volume thấp và phải có spread, nếu thấp được thì càng tốt, volume thấp, lưu ý như thế thì đấy mới là cái chất lượng. Còn nếu mà volume và spread khi test lại nó lớn thì sao ạ? Thì nó lại tương tự với cái spring này, thì nó lại tương tự cú spring, nó lại là một cú fake breakout thôi, giá nó lại đi ngược trở vào. Đấy. Và nếu bây giờ chúng ta đặt trường hợp nhé, nếu ở cái chỗ test lại này, nếu như volume nó lại cũng lớn và spread nó cũng lớn thì sao ạ? Thì giá lại quay trở lại trong trading range, và lúc này chúng ta biết được rằng pha D của chúng ta chưa đến, đúng không ạ? Pha D của chúng ta chưa đến, đúng không ạ? Chúng ta sẽ phải chờ tiếp. Có thể chỗ này nó sẽ tạo ra các cái last point support, tức là các cái đường hỗ trợ khác. Nó sẽ tạo ra cho chúng ta các cái đường hỗ trợ ở dưới này. Đấy. Thì chúng ta sẽ phải chờ khi giá quay trở lại đây và chúng ta chờ cái tín hiệu chúng ta đánh lên. Hoặc nếu nó xuyên xuống dưới này thì chúng ta lại phải chờ tín hiệu để chúng ta đánh xuống. Đấy. Thì các bạn hết sức tỉnh táo ở những chỗ như thế. Thì đấy là về lý thuyết, đúng không ạ? Về lý thuyết, còn về thực hành tôi sẽ nói trong clip sau. Đấy là về lý thuyết để các bạn hình dung ra được chúng ta có 5 pha A, B, C, D. Thế các bạn thắc mắc cho tôi là D ở đâu, E ở đâu, đúng không ạ? Còn pha E nữa. Pha E thì bản thân pha E chính là cái đoạn mà giá chạy đi, giá chạy lên, và chúng ta sẽ có là một cái đoạn phân phối tiếp theo, hay là một đoạn tích lũy để đẩy giá lên, đúng không ạ? Đấy, thì đấy chính là cái phần pha E. Còn chúng ta chỉ quan tâm đến là ok, A, B, C, D, E. Chúng ta A, B, C, D chúng ta có điểm vào rồi. Đấy. Thì vừa rồi là mình vừa nói là chúng ta trade breakout thì chúng ta sẽ đánh ở pha D nhé. Nhưng bản thân những anh em đánh ngắn, anh em day trader hoặc anh em scalp thì sẽ có phương pháp giao dịch đối cả pha A, B, C và D, tất nhiên là cả D nữa. Thì sẽ đều có, mình sẽ nói vào clip sau của cái series này của mình. Thì bản thân cái phương pháp Wyckoff này, nếu các bạn tìm hiểu kỹ thì nó rất là nhiều các kiến thức, thì mình chỉ nói chung sơ bộ và những cái gì gọi là tổng quát nhất để anh em có thể hình dung và nắm bắt được những cái lý thuyết, những cái quan điểm để anh em ứng dụng. Và mình nghĩ là anh em ứng dụng được rồi. Đấy, các bạn để ý nhé. Chỗ này chúng ta có một cú breakout này, volume nó phải lớn như này.
và thân cây nến xuyên qua chỗ này nó cũng phải dài, ít nhất là nó phải dài hơn cây trước, nó phải tương tự như volume này. Đấy. Và cái thời điểm cái cây nến nó test lại cái vùng chỗ này, cái vùng cản đây, ở đây chúng ta sẽ có, chúng ta vẽ vùng cản, chúng ta gọi chỗ này chúng ta gọi là bên dưới này thì gọi là I này, đây chúng ta gọi là break, tức là con lạch. Khi giá nhảy qua đấy, giá bật qua này chúng ta gọi là jump the break, tức là nhảy qua lạch để giá đi lên. Còn nếu mà đi xuống dưới này chúng ta gọi là break the eye. Đấy, nó giống như kiểu chúng ta cầm cái búa và gõ xuống bằng băng. Ý là thể hiện là một cái lực mạnh dứt khoát xuyên qua. Thì để anh em dễ hình dung, đấy, các bạn để ý luôn luôn quan sát volume cho mình nhé, luôn luôn quan sát volume. Thế đây là đối với cái vùng tích lũy để đẩy giá lên. Thì tương tự như thế chúng ta xem sang cái vùng phân phối thì nó như thế nào. Giá cũng phân phối thì nó chỉ ngược lại thôi, đúng không? Tích lũy thì đẩy giá lên, phân phối đẩy giá xuống, thế thôi, đúng không ạ? Thì đây chính là một cái pha đang đi lên này, đến đây là dừng này, buying climax, tức là cực đại rồi, áp lực mua cực đại, đến đây đã dừng rồi và ngay lập tức tạo ra một cái automatic rally, tức là cái điểm hồi xuống cực kỳ nhanh trong cái volume thấp. Thì bản thân của cái này là gì? Bản thân cái này là những cái nhà đầu cơ lớn ấy, họ chốt lãi. Đấy, những nhà đầu tư cơ lớn họ chốt lãi, và đây là cái điểm, đây chính cũng là cái điểm mà stop loss của những cái đồng chí đây, của những đồng chí mà sell ở chỗ này, sell ở đỉnh cũ này. Sell ở đây chúng ta nhìn thấy có tín hiệu không? Có tín hiệu đánh xuống, ta bảo ô đỉnh đây rồi, nó đánh xuống thì khi giá bật ở đây là nó đã quét stop loss của các đồng chí đấy rồi. Đấy là đánh dấu pha A nhé, và hình thành ra một cái chain range ở đây, thì đây là pha B. Đấy, đối với lại cái khi mà cái thị trường ở trong cái pha phân phối ấy, thì nó sẽ không tạo ra string mà nó sẽ tạo ra uptrend, tức là giá sẽ tích lũy ở cái vùng ở trên này và sau đó bật xuống. Đấy, và chúng ta vẫn sẽ chờ một cú breakout. Đấy, các cái điểm phân phối, các cái đường hỗ trợ được tạo ra trong cái khoảng trading range này thì người ta gọi là cái vùng ice, tức là cái tảng băng, nó chính là cái tảng băng, và chúng ta chờ cái sự kiện gọi là break the ice, tức là khi phá băng, tức là giá xuyên qua một lực rất mạnh cùng với volume kèm theo nó cũng mạnh, để đánh dấu ra đấy khả năng sẽ là một cú breakout chất lượng. Và cái việc còn lại của chúng ta là chờ giá hồi lại điểm đó để chúng ta vào lệnh, đúng không? Hồi lại thì sao? Thì volume phải nhỏ và spread cũng phải nhỏ, hoặc spread lớn nhưng mà nó không được đến cái vùng đó, để tạo cho chúng ta những cái dấu hiệu là thị trường sẽ đi xuống, và lúc đấy là cơ hội để chúng ta vào lệnh. Đấy, thì đấy là về cơ bản lý thuyết, mình nói hết sức ngắn gọn để anh em hiểu như thế. Các anh em luôn luôn quan tâm đến cho mình spread và volume, luôn luôn gắn kết hai cái đó lại. Thế thì bây giờ chúng ta quay lại cái câu hỏi mà của lần trước chúng ta đặt ra. Chúng ta có các mô hình thường xuyên xảy ra, đúng không ạ? Ví dụ mô hình lá cờ, thì ở đây chúng ta cũng có thể nhìn thấy đây là mô hình lá cờ, đúng không ạ? Bởi vì nó được hình thành bởi một xu hướng đi lên hoặc một xu hướng đi xuống, và sau đó tạo ra một vùng dùng giá bó hẹp, mô hình lá cờ. Thì đối với lại quay cọp này chúng ta có thể ứng dụng của nó rất là nhiều, đúng không ạ? Ví dụ như là các bạn có thể thấy vai đầu vai xuất hiện vai đầu vai xuất hiện ở trong cái khu vực cái vùng chain range này, và bật ra này, test lại này, chúng ta vào lệnh ở đây chúng ta cũng thấy có điểm tương đồng, đúng không ạ? Thậm chí là Quasimodo, đúng không ạ? Thậm chí là Quasimodo thì chúng ta cũng thấy có điểm tương đồng. Nếu chúng ta xác định đây là một giai đoạn Quasimodo đây, thì đây cũng vẫn là cái điểm vào của Quasimodo, hoặc cái điểm vào Quasimodo ở đây. Đấy, đúng không ạ? Chúng ta vẫn phát hiện ra được nó. Thế nhưng cái nêm tăng nêm giảm nó xuất hiện đâu? Nêm tăng nêm giảm thì thường nó sẽ xuất hiện ở cái khu vực này, đúng không ạ? Giá đi như này thì nó thường xuất hiện ở đó. Thế còn khi giá breakout qua thì chúng ta sẽ thấy gì? ABCD, ABCD, đúng không ạ? ABCD đấy, đây nó chính là cái ABCD đây. Hoặc các bạn áp dụng mô hình cái phương pháp giao dịch Spartan 123 nhé. Giao dịch Spartan 123 thì nó cũng nằm ở trong cái khu vực này. Đấy, đúng không? Liên tục nó sẽ nằm trong khu vực này. Và khi xuống thì cũng tương tự như thế. Lên hay xuống đây. Đấy.
nó sẽ như vậy. Rồi, thế đấy là mình nói qua về cấu trúc thị trường trong quay cọc. Đây cũng chính là cái slide mà trong cái video trước mình đã có sâu ra và bây giờ mình trình bày kỹ hơn một chút thôi. Đấy, các bạn luôn luôn nhớ cho mình cái sự tương quan giữa volume và spread. Đấy, các bạn nhìn thấy chúng ta có những sự tương quan chưa? Giá breakout qua thì volume lớn, giá test lại volume nhỏ. Và khi trong những cái giai đoạn trading range này, giá tiếp cận đến các vùng đỉnh, các vùng đáy thì thường là volume nó sẽ thấp hơn. Volume nó tiếp cận đến đấy thì thường volume nó sẽ nhỏ. Volume nhỏ báo hiệu cho chúng ta rằng giá vẫn tiếp tục duy trì ở trong trading range. Đấy. Ok. Thế đây chính là một cái biểu đồ của con LU, mình một cái vòng tròn. Cái đây cũng chính là cái biểu đồ mà lần trước các bạn đã nhìn thấy rồi, đúng không ạ? Các bạn đã mình đã sâu trong cái biểu đồ lần trước rồi. Thì ở đây chúng ta có gì ạ? Các bạn có thể nhìn thấy ngay, chúng ta có pha A đây. Chỗ này đánh dấu hình thành một đoạn trading range pha B. Giá giao dịch, giá dao động ở trong cái khoảng trading range này, cứ bật lên bật xuống giữa cái cản và cái hỗ trợ này thôi. Đấy. Và đến đoạn này chúng ta có gì? Chúng ta có một cái volume mạnh xuyên qua nhưng ngay lập tức nó bật lên. Ngay lập tức nó bật lên thì đây chính là cái cơ hội vào lệnh của chúng ta. Đúng không ạ? Chúng ta vào ngay sau cú spring thì ít nhất giá cũng sẽ lên đến cái vùng cản ở bên trên này. Và đến đây chúng ta nuôi thôi. Đúng không ạ? Thì đây chính là đánh dấu một pha D này. Giá bật qua và sau đó là một cú test lại. Các bạn nhìn thấy đây chính là cái điểm vào lệnh. Mình đã đánh dấu đấy rồi. Và các bạn nhìn xuống dưới này, volume rất là nhỏ. Đấy. Đánh dấu chúng ta là pha D đã bắt đầu, pha D bật lên. Đúng không ạ? Thì pha D kết thúc khi nào? Pha D kết thúc khi pha A của một giai đoạn khác được hình thành. Đúng không ạ? Thì đây chúng ta có một cái gọi là buying climax đây. Đúng không ạ? Sau đó giá ngay lập tức bật lại thay đổi. Pha A thì định nghĩa là gì? Pha A là khi thị trường thay đổi về cấu trúc, đúng không ạ? Thì chỗ này chúng ta có thể kẻ một cái đường chen đây, nó gãy cái đường chen này là coi như chúng ta đã xuất hiện cái pha A của cái giai đoạn sau rồi. Thì các bạn có thể xem xét cắt lệnh ở đây. Hoặc sâu hơn tí nữa thì mình sẽ nói trong clip sau nhé, cái cách xử lý lệnh khi chúng ta đã theo lệnh ở từng pha như thế nào thì cái target nó như thế nào. Thì đây một cái ví dụ mà mình đã sử dụng cái biểu đồ range, mình vẽ ra một cái đường tròn và theo quan điểm của ông Wyckoff thì cái thời gian mà giá tích lũy này, cái giai đoạn mà giá nó trong cái pha tích lũy này càng dài thì cái target của nó càng xa. Đấy, thì trên cái quan điểm đấy mình vẽ ra một cái đường tròn và mình lấy cái điểm vào lệnh mẫu mực của nó, chính xác của nó, mình lấy cái đấy làm tâm. Có thể mình rất ít khi chúng ta vào được lệnh ở cái khu vực này lắm. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta còn chờ volume xác nhận. Khi volume xác nhận thì cây nến nó đã đóng rồi thì nó sẽ không ở cái điểm đấy đâu, nó ở điểm khác. Có thể nó điểm nó sẽ xấu hơn, nó ở trên này chẳng hạn. Đấy, nó ở trên này chẳng hạn. Thế thì mình sẽ vẽ ra ở cái điểm vào lệnh lý tưởng, đúng không ạ? Mình vẽ ra một cái đường tròn để cái khoảng cách từ đây đến tâm nó sẽ bằng khoảng cách từ tâm đến cái target của mình. Và trong cái ví dụ này thì chúng ta thấy rằng giá đi rất là hoàn hảo đến cái target luôn. Đi rất là hoàn hảo, đi từ đây, đi từ cái điểm lý tưởng này, đúng không ạ? Đi thẳng một mạch và cắn target luôn. Rất là hợp lý, đúng không ạ? Đấy, chúng ta chia ra A, B, C, D. Đó. Thì đây chính là một cái mà mình đã show từ clip trước. Thế bây giờ cũng cái con LU này cũng một cái biểu đồ mà mình đã show trong clip trước cho các bạn, đúng không ạ? Đây cũng vẫn nó là biểu đồ H1. Đấy, biểu đồ H1 thì ngày hôm nay thì mình cũng có vào được một cái lệnh. Mình không biết là cái tầm khoảng 7 giờ nó có cái tin gì đó một con LU nó chạy rất là mạnh. Nhưng cái này là cái dự báo được trước nhé. Cái này là cái dự báo được trước. Đấy, mình đã nhớ mình chat với một cái bạn ở trên sàn Winstore. Đấy, mình chat với bạn tên là bạn Trường ấy. Để mình vào cái thời điểm mà hôm mình đang ngồi trên xe đi từ Thái Nguyên về, này mình đi công tác Thái Nguyên, thì mình đã nói trước rằng cái giá đấy là khả năng cái lệnh buy thì mình trao đổi từ buổi trưa cơ, nhưng mà cái điểm vào thì mình ke được vào khoảng, mình nhớ là hồi đấy là nó khoảng 4:30-5 giờ đấy, khi mà mình trên xe đi từ Thái Nguyên về Hà Nội thì mình ngồi trên xe, mình có mở cái biểu đồ trên điện thoại ra và mình có trao đổi với bạn ấy về cái điểm vào của con LU này. Thì con LU này thì sao ạ? Thì chúng ta đang thấy rằng nó đang chỗ này là kết thúc pha A và nó đang ở pha B.
nó đang ở pha B đúng không ạ? Nó đang ở pha B. Thế thì thường thì mình hay xem mà có M30 và M15 thôi, bởi vì mình là người day trader mà mình đánh và cắt lệnh ở trong ngày thôi. Đấy, thì ở đây chúng ta có một cái vòng tròn. Đây là vòng tròn trước nhé, đây là cái vòng tròn trước này, mình vừa show cho các bạn. Và đây là vòng tròn ngày hôm nay là cái lệnh mình vào. Thì cái điểm vào lệnh của mình nó chính ở cái khô chữ thập này, cái vòng tròn này đây. Bởi vì khi mình vẽ ra thì mình vẽ trên biểu đồ Ruane, nhưng mà đây mình co sang biểu đồ nến thì nó sẽ hơi méo một tí. Nhưng mà đại khái thì nó cũng vẫn là hình tròn, để mình nhìn cái biểu đồ Ruane nó quen. Biểu đồ Ruane nó sẽ không bị tác động về thời gian, nó không bị tác động về thời gian. Mỗi cây nến của nó biểu thị một range giá, nó chạy trong range 100 point là nến 100, hoặc là nến 200 nó chạy 200 point. Đấy. Thì khi mà chúng ta convert nó sang cái biểu đồ nến thì nó sẽ hơi bị méo một chút. Thế thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn sẽ nhìn rõ hơn. Cái này đây, các bạn sẽ nhìn rõ hơn khi mình chuyển sang nến M15. Các bạn sẽ nhìn rõ hơn là nến M15 thì đây là cái điểm vào lệnh của mình này. Đây là cái điểm vào lệnh của mình. Và chỗ này thì mình xác định là mình vào nó hơi sớm. Mình vào nó hơi sớm. Bởi vì sao? Đúng không? Các bạn xác định nhé, các bạn nhìn nhé. Đây chỗ này chúng ta có này. Giá đang trong trading range đúng không? Giá đã test phần trên này. Giá tạo ra một cú breakout giả ở dưới này. Sau đó nó test lại đây thì chúng ta có một cơ hội vào lệnh ở ngay chỗ này rồi. Ngay cái cây nến thứ hai này, ngay cây nến thứ hai này chúng ta đã có một cơ hội vào lệnh rồi. Thế tại sao thì buổi sau tôi cũng sẽ trình bày kỹ cho các bạn. Chính trên cái biểu đồ này tôi sẽ không chỉnh sửa gì trên đây cả, tôi sẽ trình bày cho các bạn rõ này. Nó đây nó có một cơ hội vào lệnh rồi, nhưng mà tôi đã bị lỡ cái cơ hội đó, nên tôi sẽ chờ cơ hội sau. Thì cái điều mà tôi chờ đợi là gì? Chờ giá nó sẽ break out qua cái vùng này, bởi vì ở đây nó đã ở trong một cái khung thời gian nhỏ hơn, thì trong này nó đã tạo ra cho chúng ta một cái pha A này, nó đã hình thành một cái pha A rồi. Đấy. Và đây là secondary test này. Đây cũng là secondary test này. Đấy. Sau đó giá đã break out qua và giá test lại. Giá break out qua. Đây chính là cái đoạn mà giá break out qua cái khung nhỏ nhỏ này. Đấy. Và giá quay trở lại test. Test ở đây thì sao? Volume lớn đúng không? Các bạn thấy không? Spread lớn, volume lớn. Là giá sẽ quay trở lại vào trong. Nó sẽ tiếp tục. Đấy. Và nó đến cái điểm last point support ở đây. Chúng ta đánh giá last point support nó ở khu vực này và khu vực. Đấy, thế nhưng mà tại sao tôi lại vào lệnh ở khu này thì tôi giải thích cho các bạn trong cái clip sau. Bởi vì nó chính vì cái cây nến đỏ này, cái cây màu đỏ chứ không phải cây màu xanh ở đây nhé. Nó là cái cây màu đỏ đấy chứ không phải cây màu xanh. Thì tại sao tôi lại vào ở đấy? Cái điểm mà tôi vào hơi sớm tí là tôi bắt ở dâu nến. Tôi bắt dâu nến. Nhưng nếu mà mình cẩn thận hơn ấy, mình khoanh cái vùng đáy nến này, đấy thì ta vào sẽ có cái điểm nó lợi thế hơn một chút. Nhưng mà chốt lại là cái target giá nó cũng sẽ đi lên cái đường tròn mà nó về đến đây. Nó sẽ phải đi hết cái đường kính của cái hình tròn này và nó đến cái trading range ở trên. Bởi vì sao? Nó vẫn nằm trong cái trading range của nến H1. Đúng không ạ? Đây nó chỉ là một cái đoạn nó dao động ở trên trading range thôi. Còn cái việc mà chúng ta đánh dài thì chúng ta phải chờ nó break out hẳn qua cái trading range này và chờ nó test lại. Có thể nó lên đến đây rồi nó bật trở lại dưới đây đúng không ạ? Có thể đây nó là uptrend cũng có thể. Đấy. Và sau đấy nó lại quay trở về đây, hay là nó có thể nó lên hẳn ở bên trên và nó bật ra. Hoặc nó về đây nó lại tạo một cái spring ở đây rồi đi lên đúng không ạ? Nó rất là nhiều các yếu tố mà chúng ta chưa dự đoán được, nhưng và trong cái khoảng này thì tôi dự đoán là nó sẽ đi trong cái trading range này. Thì target của tôi ở đây và tôi vẽ một cái đường tròn ra thì thật tình cờ, thật bất ngờ. Đúng không ạ? Cái đường tròn này nó cũng sát luôn với lại cái trading range rồi. Bây giờ chỉ cần theo thời gian 1 2 3 4 5 cây nến nữa nó sẽ đi ra ngoài đây. Chúng ta cắt lệnh hoặc nó đến đây là nó tự động cắt rồi. Đấy. Thì đây chính là cái lệnh vào của tôi. Thì cái lệnh này tôi cũng có share trên Facebook rồi. Lệnh này tôi cũng có share trên Facebook và mình cũng có trao đổi với, duy nhất chỉ có bạn Trường nữa, mình nói chuyện mỗi bạn Trường. Bởi vì hôm nay thì mình cũng đi thăm khám mấy cái máy ở trên Thái Nguyên nên là cũng bận không nhìn biểu đồ. Và thì mình cũng không có thói quen nhìn biểu đồ ở trong ban ngày, mình nhìn buổi tối ấy. Khoảng 9-10 giờ tối rỗi rãi thì đấy mình mới nhìn thôi. Đấy thì đây chính là cái lệnh mà mình vào. Và mình đang để là TP, mình đang để mở. TP mình đang để mở. Cái ảnh này thì chụp lúc có giờ đấy. 7 giờ 14 phút. Đấy, chụp lúc 7 giờ 14 phút và nó đang ở cây này.
giá nó đang ở cái đoạn cây này đấy. Bây giờ thì nó đã bật lên rồi, và không biết là bây giờ nó đang là khoảng 10 giờ 10 rưỡi gì đấy, buổi tối, thì có thể giá đã đi qua đây rồi thì mình chưa xem, tại vì mình đã rời stop loss nó về cái vị trí điểm vào rồi, nên là mình cũng chờ xem kết quả như thế nào, và có thể là tí nữa trước khi đi ngủ mình sẽ đóng cái lệnh này. Chúng ta đóng thôi, bởi vì chúng ta không chờ đợi gì cả, vì đây nó đang trong một cái trading range ở đây, nó đang trong trading range của H1. Có thể mình dự đoán ngày mai nó break out qua, chúng ta chờ một cú test ở đây, chờ một cú test ở đây thì chúng ta đã vào, chờ cơ hội. Nếu nó quay trở lại thì đây chúng ta sẽ xem xét tiếp, đúng không ạ? Chúng ta lại chờ cơ hội tiếp. Còn các bạn cứ suy nghĩ nhé, thế tại sao tôi lại vào ở cây nến này, đúng không ạ, mà không phải là cái vùng đáy ở đây? Tại sao tôi lại vào ở cây này, không phải vùng đáy ở đây? Các bạn cứ suy nghĩ nhé, mình sẽ giải thích rất kỹ càng để các bạn vào clip sau, có thể là ngày mai. Đấy, thì đây cũng chính là những cái ở đây thì tôi cũng chúng ta quay trở lại cái slide trước một chút, thì chúng tôi cũng có đánh dấu các cái pha. Chúng ta có đây là điểm vào của cái pha phân phối ở bên trên này, điểm vào này các bạn để ý nhé, volume test lại thấp, volume breakout qua này, breakout qua này, volume rất cao các bạn để ý này, đây chính là volume breakout này, và cái thân nến nó cũng dài nhé, thân nến nó cũng dài một màu đỏ luôn đấy. Chúng ta chờ một cú breakout về đây, volume thấp, chúng ta vào lại ngay sau cái cú breakout này, cây nến đằng sau của cái cây xanh này, chúng ta vào lệnh ở đây. Và việc còn lại thì chúng ta chờ thôi. Khi nó hình thành một cái pha A tiếp theo ở đây thì các bạn xử lý như nào, các bạn suy nghĩ về câu hỏi này để chúng ta sẽ cùng trao đổi vào clip ngày mai nhé. Và đến đây sau chúng ta lại để ý thấy nó có một cú breakout qua đây, giá đi luôn xuyên qua volume lớn, đúng không ạ? Và sau đấy cái cú test lại này là gì? Cú test lại mình thấy volume rất nhỏ. Nó ở đây volume nó là cái cây chỗ này cơ này. Đấy, volume nhỏ, cái chỗ này mình kẻ hơi sai thì nó phía dưới này. Đấy. Thì đây cũng chính là một điểm vào lệnh tiếp theo của chúng ta, đúng không? Chúng ta vào sau cái cây nến này và giá đi xuống đây. Rồi còn đoạn hai cái vòng tròn này thì mình nói rồi, cái hai cái vòng tròn này là hai cái vòng tròn vào lệnh ở nến M15 thôi. Đó. Cái lợi nhuận của nó nếu mà chúng ta tính theo pip thì nó không nhiều, nhưng mà cho chúng ta những cái tỷ lệ RR rất là tốt. Nếu các bạn nhìn điểm vào của tôi ở đây, điểm vào của tôi ở đây, điểm vào của tôi ở đây nhé, cái vạch này, điểm vào của tôi ở đây, và cái RR tôi đặt ở đây, tôi đặt đúng vào cái đường này luôn, không đặt xa hơn. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như nó đi xuyên qua đây thì sao ạ? Thì nó có thể là breakout xuống dưới, hoặc cũng có thể nó là spring, đúng không ạ? Nếu nó là spring thì chúng ta chờ cơ hội đến đây, hoặc nếu nó là breakout chúng ta lại bị chờ nó test đây. Cho nên là chúng ta để stop loss ở đây theo tôi đã là hợp lý rồi, và nó cũng không quá xa, không quá gần. Và chúng ta đo cái khoảng cách từ đây lên đến trên này thì nó vào khoảng 2,5, nó vào khoảng 2,5 thì đây chính là một cái kèo cho tỷ lệ RR khá tốt nhé. Đấy. Và nó cũng nói chung là nó cũng là lý tưởng rồi, đúng không ạ? Đấy, thế ngoài ra chúng ta còn có cái kèo chỗ nào nữa? Đây, kèo này, đây cũng là một kèo khá là tốt, và tôi nhớ là tôi cũng đã có vào lệnh ở đây rồi, Đấy, thì nó như thế nào chúng ta sẽ phân tích kỹ hơn vào clip sau. Thì bây giờ cái clip này nó cũng được 35 phút rồi. Hôm nay mình cũng đại khái là mình quay một lần đấy, chứ mình không có chỉnh sửa, không cắt ghép gì cả, bởi vì cái này chỉnh sửa nó lâu lắm. Nói thật là chỉnh sửa mất thời gian, nên là mình nói một lèo, không có chỉnh sửa, không có hiệu kỳ, không có gì cả. Nhưng mà có gì nó vấp hay nó sơ suất thì anh em thông cảm. Thì cũng chúc anh em có một cái sức khỏe thật tốt, nhiều niềm vui, chúng ta cùng chống lại đại dịch Covid, và chúc anh em có những tài khoản thật là xanh. Và hãy chờ đón clip thứ 3 trong series của mình vào ngày mai. Xin cảm ơn các anh em. Xin chào và hẹn gặp lại.